Ngày 8 tháng 6 năm 2026, một trận động đất mạnh 6,1 độ Richter đã xảy ra ngoài khơi phía tây bắc Cuba, khiến nhiều người dân ở thủ đô La Habana cho đến các tỉnh miền Tây phải chạy ra khỏi nhà trong hoảng loạn. Điều đáng chú ý là theo các nhà địa chấn học Mỹ, đây là trận động đất mạnh kỷ lục từng được ghi nhận trong khu vực này trong gần 150 năm. Quá khó và quá khổ với người dân Cuba vào lúc này. Điện thì mất thường xuyên, xăng dầu thì thiếu, nhiều cái cũng thiếu thốn và bây giờ lại thêm động đất. Năm ngoái năm kia thì có bão to. Đối với nhiều người, thông tin động đất khá bất ngờ bởi khi nhắc đến Cuba, người ta thường nghĩ đến những chiếc xe cổ đầy màu sắc chạy trên đường phố Havana, những bãi biển xanh ngắt, những điếu xì gà nổi tiếng hay hình ảnh của một quốc đảo nhiệt đới yên bình giữa vùng Caribe. Nhưng mà nếu nhìn dưới góc độ địa lý, Cuba thực sự đang sống ở một vị trí rất đặc biệt. Có thể nói đây là nơi mà nhiều yếu tố thiên nhiên nguy hiểm gặp nhau. Động đất có, bão có, nước biển dâng cũng có, hạn hán cũng có, thậm chí nguy cơ sóng thần cũng tồn tại. Vậy vì sao Cuba lại thường xuyên phải đối mặt với thiên tai? Động đất lần này có gì đặc biệt? Và nếu đem so với những nước láng giềng như là Haiti, Jamaica hay là Bahamas thì Cuba đang đứng ở vị trí nào trên bản đồ rủi ro thiên tai của khu vực? Có phải họ đã là quốc gia đen đủi nhất trong khu vực hay chưa? Hãy nhìn vào vị trí của Cuba. Cuba giống như một con cá sấu khổng lồ nằm ngang giữa biển Caribe, một quốc đảo lớn nhất vùng Caribe, diện tích khoảng 110 km vuông, lớn hơn Hàn Quốc một chút, dân số hiện nay khoảng 10 triệu người. Khoảng 70% dân số Cuba sống gần biển, nhiều thành phố lớn cũng nằm ven biển, thủ đô Havana là một ví dụ điển hình. Vị trí của Cuba thì gần như không thể chiến lược hơn. Trong lịch sử hàng hải, đây là một vị trí cực kỳ quan trọng. Tàu thuyền từ châu Âu sang châu Mỹ đều phải đi ngang qua khu vực này. Nhưng vị trí đẹp cho thương mại thường cũng là vị trí dễ gặp thiên tai, và Cuba là một ví dụ điển hình. Bây giờ hãy nhìn sâu hàng chục km dưới lòng đất. Bề mặt trái đất thực ra không phải là một khối đá liền mạch, mà giống như những tấm kính khổng lồ bị chia thành nhiều mảnh. Những mảng kính này chính là các mảng kiến tạo. Chúng có kích thước khổng lồ, rộng hàng triệu km vuông và liên tục di chuyển trên lớp vật chất nóng chảy bên dưới. Cuba nằm sát khu vực tiếp xúc giữa mảng Bắc Mỹ và mảng Caribe. Điều thú vị là các mảng kiến tạo này không hề đứng yên. Chúng dịch chuyển rất chậm, chỉ vài cm mỗi năm, tương đương tốc độ mọc của móng tay. Tuy nhiên, con số bé này vẫn rất nguy hiểm. Năng lượng tích tụ trong quá trình đó lớn đến mức vượt xa mọi loại bom đạn mà con người từng chế tạo. Khi lớp đá không còn chịu nổi áp lực, nó sẽ đột ngột nứt gãy hoặc trượt mạnh. Toàn bộ năng lượng đó bị dồn nén bấy lâu được giải phóng trong vài giây và tạo ra những rung chấn. Và rung chấn mạnh chúng ta gọi là động đất. Khu vực Caribe có một hệ thống đứt gãy nổi tiếng mang tên Oriente chạy dọc phía nam của Cuba. Đây được xem là ranh giới giữa mảng Bắc Mỹ và mảng Caribe, và phần lớn các trận động đất mạnh của Cuba trong lịch sử đều liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp tới hệ thống đứt gãy này. Nhiều người nghe tới động đất liền nghĩ ngay đến Nhật Bản, nhưng thực tế Cuba và Nhật Bản lại khác nhau rất xa. Nhật Bản nằm trên giao điểm của 4 mảng kiến tạo lớn gồm Thái Bình Dương, Philippines, Á Âu và Bắc Mỹ. Vì vậy nước này gần như sống chung với động đất mỗi ngày. Trung bình mỗi năm Nhật Bản ghi nhận hàng nghìn trận động đất lớn nhỏ, thậm chí có ngày xảy ra hàng chục trận. Trong khi đó Cuba yên tĩnh hơn nhiều. Có những năm người dân hầu như không cảm nhận được bất kỳ rung chấn nào đáng kể. Tuy nhiên, sự yên tĩnh đó không đồng nghĩa là an toàn tuyệt đối, bởi năng lượng địa chất vẫn âm thầm tích tụ dưới lòng đất. Lịch sử cho thấy Cuba từng nhiều lần rung chuyển bởi những trận động đất mạnh và mạnh hơn trận động đất năm 2026. Năm 1776, miền đông Cuba hứng chịu trận động đất lớn gây thiệt hại đáng kể. Các năm 1852 và 1932 tiếp tục xuất hiện các trận động đất mạnh tại khu vực Santiago de Cuba. Gần nhất là trận động đất 7,7 độ Richter năm 2020 xảy ra giữa Cuba và Jamaica, mạnh hơn đáng kể so với trận động đất năm 2026. Như vậy, gần thì khoảng 56 năm, xa thì khoảng một vài chục năm, Cuba lại xảy ra một trận động đất mạnh. May mắn cho Cuba là phần lớn các trận động đất lớn thường xuất hiện ở ngoài khơi hoặc tại khu vực thưa thớt dân cư. Nếu một trận động đất lớn tương tự xảy ra ngay dưới thủ đô Havana, nơi tập trung hơn 2 triệu dân cùng nhiều công trình đã cũ kỹ sau nhiều thập kỷ khó khăn kinh tế, hậu quả có thể sẽ nghiêm trọng hơn rất nhiều. Nhưng mà động đất vẫn chưa phải là kẻ thù lớn nhất của Cuba. Nếu hỏi một người Cuba rằng họ sợ điều gì nhất, câu trả lời chắc chắn không phải là động đất, mà đó là bão. Động đất là mối nguy nằm sâu dưới lòng đất, thì bão mới thực sự là kẻ thù truyền kiếp của người Cuba. Người Cuba có thể nhiều năm không cảm nhận được một trận động đất đáng kể, nhưng gần như năm nào họ cũng phải theo dõi các bản tin dự báo bão từ Đại Tây Dương. Bão Việt Nam rất ghê gớm rồi, nhưng ở Cuba còn ghê gớm hơn.
Chỉ cần nhìn vào bản đồ đường đi của các cơn bão nhiệt đới trên thế giới, người ta sẽ hiểu ngay vì sao Cuba lại khổ đến như vậy. Phần lớn các cơn bão lớn của Đại Tây Dương đều sinh ra ngoài khơi Tây Phi, sau đó được gió tín phong đẩy vượt hơn 5.000 km đại dương để tiến về vùng Caribe. Trên hành trình đó, Cuba lại nằm đúng ở vị trí mà rất nhiều cơn bão phải đi ngang qua trước khi chúng hướng đến vịnh Mexico hoặc bờ biển của nước Mỹ. Điều khiến Cuba càng dễ tổn thương hơn bởi vùng biển xung quanh hòn đảo này lại tạo điều kiện cho bão mạnh hơn. Vào mùa hè và đầu mùa thu, nhiệt độ mặt biển Caribe thường dao động từ 28 đến 31 độ C. Đây là nhiệt độ cao. Và đây chính là mức nhiệt lý tưởng để bão phát triển. Chính nguồn nhiệt này lại tiếp tục cung cấp năng lượng cho bão mạnh lên. Đó là lý do không ít cơn bão khi mới tiến vào Caribe ở cấp độ trung bình, nhưng sau vài ngày đã phát triển nhanh thành siêu bão với sức gió lên đến hàng trăm km mỗi giờ. Siêu bão có rồi thì Cuba còn thiệt thòi hơn nữa, bởi vì đất nước này có hình dạng rất dài, kéo từ đông sang tây khoảng 1.250 km. Nhiều đảo khác trong khu vực có diện tích nhỏ nên xác suất bão đổ bộ trực tiếp thấp hơn, còn Cuba rộng và dài nên khả năng nằm trên đường đi của bão cũng lớn hơn đáng kể. Không phải ngẫu nhiên mà trong lịch sử hiện đại, Cuba đã nhiều lần trở thành điểm nóng của các cơn bão mạnh nhất Đại Tây Dương. Chỉ riêng trong vòng 2 thập kỷ gần đây, đảo quốc này đã liên tục hứng chịu những cái tên nổi tiếng như Dennis vào năm 2005, Gustav vào năm 2008, Sandy vào năm 2012, Irma vào năm 2017, hay Ian vào năm 2022. Mỗi cái tên trong số đó đều để lại những ký ức không mấy dễ chịu đối với người dân Cuba. Ví dụ như là siêu bão Irma vào năm 2017, sức gió vượt 280 km/h, mạnh đến mức được xếp vào nhóm những cơn bão dữ dội nhất từng xuất hiện trên Đại Tây Dương. Khi cái cơn bão này quét qua miền Bắc Cuba, những cột sóng biển cao nhiều mét tràn sâu vào đất liền. Hàng chục nghìn ngôi nhà bị tốc mái hoặc hư hỏng nặng, nhiều tuyến đường biến thành sông, hệ thống điện quốc gia ảnh hưởng nghiêm trọng khiến hàng triệu người rơi vào cảnh mất điện kéo dài. Tại một số nơi, phải mất nhiều tuần cuộc sống mới dần trở lại bình thường. Điều đặc biệt là dù thường xuyên hứng chịu bão, Cuba lại có thành tích phòng chống thiên tai thuộc vào loại tốt nhất thế giới. Đây là điều khiến nhiều chuyên gia quốc tế ngạc nhiên, bởi xét về kinh tế, đây không phải là một quốc gia giàu có. Thu nhập bình quân đầu người thấp hơn đáng kể so với nhiều nước. Hệ thống hạ tầng thì cũng gặp nhiều khó khăn. Nhưng khi nói đến sơ tán dân trước bão, Cuba lại được xem là hình mẫu. Nói cách khác, Cuba đang đứng trước nguy cơ phải đối mặt với nhiều siêu bão có sức tàn phá lớn hơn trong những thập kỷ tới. Với vị trí nằm ở nơi mà những cơn bão gần như phải đi qua, người Cuba hiểu rằng cuộc sống với thiên nhiên chưa thể kết thúc. Cuba có thể không thắng được thiên nhiên, nhưng họ đã học được cách sống chung với thiên nhiên hiệu quả hơn phần lớn các nước trong khu vực Caribe. Đó cũng là lý do vì sao khi nhắc đến phòng chống bão, Cuba thường được xem là một trong những câu chuyện thành công đáng chú ý nhất của thế giới. Vậy là chúng ta thấy, quốc đảo không quá lớn này, Cuba đã phải hứng chịu nào là động đất, nào là bão, nào là nguy cơ sóng thần. Vậy so với các nước khác thì sao? Phải chăng cả khu vực Caribe, nước nào cũng khổ như vậy? Hãy đến với Haiti. Nếu Cuba được xem là quốc gia có nguy cơ động đất ở mức trung bình, thì Haiti lại nằm trong nhóm nguy hiểm nhất Caribe. Nguyên nhân nằm ở vị trí địa lý. Và Haiti nằm ở cái khu vực mảng kiến tạo dao động dữ dội như vậy, nên họ đã xuất hiện những thảm họa. Điều đó được thể hiện rõ qua thảm họa vào năm 2010. Trận động đất khoảng 7 độ Richter khi ấy đã khiến thế giới bàng hoàng, hơn 200.000 người thiệt mạng, khoảng 1,5 triệu người mất nhà cửa, và thủ đô Port-au-Prince gần như bị tàn phá. Nhiều khu vực biến thành đống đổ nát chỉ trong vài chục giây. Đây được xem là một trong những thảm họa địa chất nghiêm trọng nhất thế kỷ 21. So với Haiti, Cuba rõ ràng vẫn còn may mắn hơn. Các trận động đất mạnh xuất hiện ít hơn, dân cư phân bố hợp lý hơn và năng lực ứng phó khẩn cấp cũng tốt hơn đáng kể. Vì vậy, cùng một mức rung chấn, thiệt hại nhân mạng tại Cuba thường thấp hơn nhiều. Cách Cuba không xa đó là Jamaica, một đảo quốc nổi tiếng với những huyền thoại điền kinh. Tuy nhiên, nguy cơ động đất nhìn chung cũng cao hơn Cuba. Lịch sử Jamaica từng ghi nhận nhiều trận động đất lớn gây thiệt hại đáng kể. Nhất là trận động đất vào năm 1692, từng phá hủy phần lớn thành phố cảng Port Royal, nơi được mệnh danh là thành phố giàu nhất tân thế giới thời đó. Tân thế giới tức là thế giới được người châu Âu mới khám phá. Có những khu vực bị nhấn chìm xuống biển chỉ trong vài phút. Tuy nhiên, Jamaica lại có một lợi thế so với Cuba. Đảo quốc này ít nằm trực tiếp trên các tuyến đường của các siêu bão Đại Tây Dương. Vì thế, nếu Cuba thường xuyên ngước lên trời để theo dõi bão, thì Jamaica lại phải nhìn xuống mặt đất nhiều hơn để xem động đất. Mỗi nước có một nỗi đau riêng, không ai thực sự được yên ổn hoàn toàn. Chuyển đến Bahamas. Nếu xét riêng về động đất thì Bahamas gần như dễ chịu hơn Cuba rất nhiều. Nơi này nằm xa các đứt gãy kiến tạo lớn nên động đất mạnh rất hiếm. Người dân Bahamas không phải sống trong nỗi lo thường trực về những rung chấn giữa lòng đất như ở Haiti hay Jamaica.
Nhưng đổi lại, nước này lại phải đối mặt với một kẻ thù đáng sợ hơn, đó là siêu bão. Quốc gia này gồm hơn 700 hòn đảo và bãi cạn nằm rải rác trên Đại Tây Dương. Địa hình thấp, dân cư sống sát biển và nền kinh tế phụ thuộc nhiều vào du lịch khiến Bahamas cực kỳ dễ tổn thương khi mà siêu bão xuất hiện. Và nếu phải chọn một nơi chịu nhiều thiên tai nhất tại Caribe, rất nhiều người sẽ nhắc đến Puerto Rico. Đây gần như là nơi hội tụ đủ mọi mối đe dọa tự nhiên trong khu vực. Puerto Rico nằm gần một rãnh mà người ta gọi đó là rãnh Puerto Rico luôn. Đây chính là điểm sâu nhất của Đại Tây Dương với độ sâu hơn 8.300 m. Khu vực này có hoạt động địa chất mạnh tạo ra nguy cơ động đất và sóng thần. Đồng thời hòn đảo cũng nằm trên tuyến đường của các siêu bão tại Tây Dương. Chưa hết, địa hình đồi núi khiến nơi đây thường xuyên đối mặt với lũ quét và sạt lở sau các trận mưa lớn. Trong bối cảnh biến đổi khí hậu, Puerto Rico còn chịu thêm áp lực từ nước biển dâng và xói lở bờ biển. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hy vọng người dân Cuba sẽ được bình yên. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.